Xin chào quý vị và các bạn. Tony đang ở Taiwan, Đài Loan, một trong 4 con rồng châu Á phát triển rất mạnh về kinh tế. Có nhiều bạn hỏi tôi bao nhiêu tuổi, làm công việc gì, sao lại đi du lịch suốt. Hôm nay tôi muốn chia sẻ về tự do tài chính, một vài góc nhìn thực tế mà tôi tin rằng sẽ hữu ích cho các bạn trẻ đang sống và làm việc tại Mỹ. Nước Mỹ, thiên đường của cơ hội, cũng có thể trở thành một cái bẫy nếu bạn không hiểu rõ luật chơi. Trường học không dạy tự do tài chính, chúng ta phải tự học. Tự do tài chính không chỉ là có tiền mà là có quyền chọn cách sống. Bạn có thể đi du lịch bất cứ nơi nào, từ Việt Nam, Thái Lan, Nhật Bản, Canada, Úc. Sống ở đâu mình thích, làm điều mình muốn mà không bị ràng buộc bởi cái công việc 8 tiếng mỗi ngày. Bạn hoàn toàn có thể nghỉ hưu khi bạn 40 tuổi mà không cần phải lo về tiền bạc. Thưa quý vị và các bạn, nhiều người nghĩ rằng sống ở Mỹ là giấc mơ, là thiên đường của cơ hội. Nhưng sống càng lâu, càng làm việc chăm chỉ, nhiều người mới vỡ lẽ. Mỹ không hẳn là nơi bạn chỉ cần cố gắng là sẽ thành công. Vì nếu không tính toán đúng, bạn sẽ rơi vào một cái bẫy tài chính. Nơi đó bạn làm càng nhiều, lại càng mất nhiều quyền lợi, càng bị cuốn vào vòng xoáy không lối thoát. Tony chia sẻ 7 lý do sau đây. Cái thứ nhất, làm không đủ nghèo để được giúp đỡ, không đủ giàu để sống thoải mái. Có nghĩa là sao? Ở Mỹ, nếu bạn có thu nhập rất là thấp, bạn sẽ được hưởng rất là nhiều hỗ trợ như Medicaid, bảo hiểm miễn phí, Food Stamp, Housing Voucher. Nếu bạn quá giàu thì bạn không cần những cái quyền lợi này. Nhưng nếu bạn ở giữa middle class, ví dụ thu nhập từ khoảng 40.000 cho đến 80.000 một năm, là khoảng chừng 1 tỷ cho đến 2 tỷ Việt Nam đồng một năm, thì vừa đủ để không được gì nhưng lại phải đóng thuế rất là cao, trả bảo hiểm y tế đắt đỏ. Ví dụ, một cái người mẹ đơn thân có 2 đứa con, thu nhập 25.000 đô la một năm, sẽ được nhận hơn 1.000 đô la mỗi tháng từ chính phủ, tùy cái tiểu bang mà mình sống. Nhận được Food Stamp, hỗ trợ nhà ở, rồi Medicaid, bảo hiểm. Nhưng nếu cô ta đi làm thêm một cái job nữa và cái thu nhập lên khoảng 42.000 một năm thì mất hết trợ cấp, trong khi chi phí lại tăng. Vậy là cô ta làm nhiều hơn mà còn nghèo hơn. Cái thứ hai là cái giá của sự ổn định văn phòng 8 đến 5, 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Mất thời gian, mất tự do, mất sức khỏe. Nhiều người tưởng rằng làm văn phòng là được an toàn, ổn định. Nhưng thật ra đó là mình đang bán thời gian sống, làm 8 tiếng một ngày, cộng thêm 1 tiếng đi làm, 1 tiếng lái xe về. Bạn chỉ còn vài tiếng buổi tối để mà lo ăn uống dọn dẹp. Cuộc đời chỉ xoay quanh công việc mà thôi. Ví dụ một người làm kế toán full time ở New York chẳng hạn, thu nhập 70.000 đô la một năm, khoảng 1 tỷ mấy, gần 2 tỷ một năm. Nhưng cô ta sẽ bị stress, thì triền miên luôn, không có thời gian đi du lịch đây đó. Lâu dài thì có thể bị là cholesterol, cao huyết áp hay các bệnh đau lưng khác vì ngồi quá nhiều. Và cái thứ ba, sống trung lưu nhưng không có tự do. Vẫn phải xin phép để mà đi du lịch đó đây. Cái người làm công vẫn phải xin nghỉ vài ngày để mà đi du lịch Thái Lan, Việt Nam, Japan. Trong khi đó cái người có tự do tài chính không cần ai cho phép, muốn đi lúc nào cũng được. Ví dụ tôi có quen một người làm trong hãng sản xuất, làm trong hãng 20 năm. Mỗi lần mà anh ta muốn xin phép đi Việt Nam hay Thái Lan chơi, phải đặt lịch trước 6 tháng, rồi chờ cái ông sếp approve vacation, duyệt cái ngày nghỉ phép mới được đi.
Trong khi đó một anh bạn khác, người nghỉ hưu sớm nhờ vào cái cách đầu tư lúc còn trẻ, và anh ta có thể sống vài tháng ở Thái Lan, vài tháng ở Việt Nam, du lịch ở Cancun rồi mấy cái chỗ khác bất cứ lúc nào anh ta muốn mà không cần phải xin phép ai hết. Cái thứ tư, làm cật lực cả đời nhưng về già không đủ tiền nghỉ hưu. Nhiều người đi làm 30 đến 40 năm nhưng không có đầu tư, không tiết kiệm đúng cách thì đến tuổi 65 vẫn chưa đủ cái tiền nghỉ hưu, phải đi làm thêm ở mấy công việc bán thời gian như là Walmart hay là mấy cái công ty khác. Tôi biết một người đàn ông tên là Dũng, 67 tuổi, làm hãng hơn 30 năm nhưng không đầu tư, chỉ để dành một ít trong cái saving account, cái tài khoản tiền về hưu thì chỉ có 1.200 đô một tháng, là khoảng chừng 30 mấy triệu một tháng, từ Sở An sinh Xã hội, Social Security. Thì cái anh này không có đủ trả tiền nhà ở Mỹ nên phải đi làm thêm mấy cái công việc khác như là cắt cỏ cho hàng xóm, lau chùi, phụ hồ, phụ xây dựng cho mấy người khác mới mà đủ sống. Cái thứ năm, tự do tài chính là cái chìa khóa. Không ai dạy bạn điều này. Trường học không dạy cách quản lý tiền bạc, đầu tư hoặc tạo thu nhập thụ động. Họ chỉ dạy chúng ta đi học kiến thức, rồi đi làm, rồi trả nợ, rồi về hưu. Những người theo cái phong trào FIRE, Financial Independence Retire, FIRE gọi là FIRE, họ bắt đầu tiết kiệm từ năm 25 tuổi, đầu tư mạnh vào cổ phiếu, index fund, bất động sản, và đến năm 40 tuổi thì họ sống thoải mái mà không cần đi làm nữa. Thứ sáu là mua nhà cho thuê, bí quyết tạo thu nhập thụ động để mà nghỉ hưu sớm. Có rất là nhiều cách để mà mình đầu tư. Tony muốn chia sẻ cái cách mà mua nhà cho thuê. Tôi nghĩ là rất là đơn giản. Mình phải mua nhà cho thuê ở đúng cái vị trí, đúng thời điểm, lúc mà cái nhà xuống thấp và cái nợ ngân hàng nó sẽ bằng hoặc là thấp hơn cái tiền mình nhận được từ cái người thuê nhà. Đây là một trong những cách hiệu quả nhất, đơn giản nhất và có cái dòng tiền hàng tháng là mua nhà cho thuê. Cái người thuê trả tiền nợ mortgage cho mình luôn. Bạn có thể lấy cái phần chênh lệch làm thu nhập luôn. Thì sau 10-15 năm thì bạn có thể pay off căn nhà đó. Ví dụ tôi có biết một ông bạn mua 3 căn nhà tại tiểu bang Texas. Mỗi căn nhà cho thuê được 1.500 đô một tháng. Sau khi trừ chi phí thì 3 căn nhà còn lại khoảng 3.000 mấy đô la một tháng, khoảng chừng gần 100 triệu Việt Nam đồng. Thì anh ta sống thoải mái. Rồi anh ta vài tháng anh ta sống Việt Nam, vài tháng ở Thái Lan, và đi du lịch suốt Cancun, Alaska rất là nhiều lần trong năm, rất là thoải mái. Và thứ bảy là tự do, là khi bạn làm chủ thời gian của mình, không lệ thuộc sếp hay lệ thuộc vào cái đồng hồ báo thức. Khi mà một người có tự do tài chính thì có thể là đi chợ buổi sáng nè, uống cà phê thông thả bất cứ lúc nào, không có cần phải xin phép sếp để mà nghỉ phép vacation gì hết. Đó là giàu có thật sự. Tùy vào một số người quý vị. Nếu quý vị thích sống một cái cuộc sống mà tự do tài chính như thế này thì hãy đầu tư tài chính càng sớm càng tốt. Ví dụ một người 45 tuổi từng là nhân viên ngân hàng, cô ấy nghỉ việc sau khi mua được 2 căn nhà cho thuê và có đầu tư vào cái quỹ index fund. Bây giờ thì cô ấy sống thoải mái lắm. Cô ta về Đà Nẵng sống 5-6 tháng, ở Mỹ vài tháng, rồi đi du lịch khắp nơi luôn, trên thế giới luôn. Và cái đồng tiền nó cứ vô vào. Cô ta tìm được đồng tiền trong lúc cô ta đang ngủ. Không có lệ thuộc vào sếp, công ty hay đồng hồ báo thức, rất là thoải mái. Và kế tiếp là cái người nhập cư và lẫn quẩn tài chính suốt cuộc đời mà không đi lên được. Nhiều người Việt và các cộng đồng nhập cư khác
đến Mỹ với cái ước mơ đổi đời. Họ làm việc chăm chỉ, hy sinh tuổi trẻ để mà làm việc, nhưng phần lớn lại không có cái chiến lược tài chính rõ ràng. Họ chỉ biết làm và để dành tiền vào cái account, cái tài khoản ngân hàng, mà không có đầu tư hay là không có ai hướng dẫn, họ không biết làm. Ví dụ một cái gia đình tôi biết sống ở gần chỗ tôi, hai vợ chồng làm nail, thu nhập khoảng 150.000 một năm, nhưng mà hai vợ chồng thì không có đầu tư gì hết, sợ rủi ro. Cuối cùng thì họ vẫn sống bằng cái tiền mặt, cái tiền đi làm mà mỗi tháng thôi, và họ vẫn đi làm, vẫn cày giống như là họ mới qua. Và thứ chính là cái sự lệ thuộc vào công ty. Khi bạn chỉ là một con ốc trong một cái guồng máy, hầu hết người làm công ở Mỹ đều lệ thuộc hoàn toàn vào công ty. Nghỉ bệnh là phải xin phép, nghỉ sanh em bé, thai sản có thể bị cắt lương, và sa thải là mất bảo hiểm ngay. Điều này khiến rất là nhiều người lo âu, không dám nghỉ phép, không dám phản biện gì hết. Cái điều này là tôi biết một anh này làm kỹ sư trong một cái hãng sản xuất thiết bị điện tử. Thì một lần anh bị bệnh 3 tuần lễ, anh bị công ty gọi lên nhắc nhở vì nghỉ quá nhiều. Sau 1 năm khi mà cái hãng cắt giảm công nhân, anh là cái người đầu tiên bị cắt vì anh ta nghỉ bệnh nhiều quá. Và thứ 10 là áp lực chi tiêu kiểu Mỹ. Xe mới, nhà to, đồ hiệu, đây là cái bẫy tiêu dùng ngọt ngào của Mỹ. Thưa quý vị và các bạn, người Mỹ gốc Việt trung lưu thường sống theo cái tiêu chuẩn xã hội. Nhiều người mua xe mới 3 năm là thay đổi xe mới một lần, trả góp mỗi thứ, ở nhà lớn hơn cái mức cần thiết. Nhiều người mua nhà to, rồi xe đẹp, rồi đi shopping đủ thứ, đồ hiệu đủ thứ, chỉ để mà show off, phô trương với bạn bè và bà con. Thì họ bị trói chặt vào cái nợ nần, thì họ phải trả mấy cái tiền vay hàng tháng, không có thể để dành tiền được. Tôi biết một cái người làm y tá tại tiểu bang tôi ở, cái tiểu bang tôi ở, thu nhập 90.000 đô la một năm, trên 2 tỷ Việt Nam đồng một năm. Nhưng mà mỗi tháng chị phải trả rất là nhiều tiền, vì chị mê xe đẹp, mê nhà to nè, cho nên chị ấy phải trả nợ. Cuối cùng thì không có còn tiền để dành nhiều. Trong khi bạn của chị cùng nghề chỉ làm có 60.000 đô la một năm. Cái công việc là thấp hơn của chị, lương thấp hơn, nhưng mà cái cô này biết đầu tư hồi lúc còn nhỏ, và sống một cái căn nhà bình thường thôi, chạy xe bình thường, nhưng mà đầu tư 1.500 tới 2.000 đô la một tháng vào index fund, và bây giờ đã nghỉ hưu ở cái tuổi 50. Thưa quý vị và các bạn, giấc mơ Mỹ có thật hay chỉ là bài học cho người khác? Tôi nghĩ như thế này: giấc mơ Mỹ chỉ thành sự thật nếu bạn biết cách tận dụng nó, nắm rõ luật chơi và thực hiện đúng. Nhiều người Mỹ gốc Việt rượt đuổi cả đời nhưng không bao giờ chạm tới. Nhiều người Việt sau 20 năm, 30 năm làm việc ở Mỹ vẫn không cảm thấy thành công vì đánh đổi quá nhiều tuổi trẻ, sức khỏe và thời gian với gia đình. Sống ở Mỹ, mình phải hiểu rõ cái luật chơi, nhưng nếu không hiểu rõ hệ thống, mình dễ rơi vào cái bẫy của middle class trap, tầng lớp giữa, không giàu cũng không nghèo. Cho nên bạn phải cày làm việc cật lực cả đời mà không khá lên được. Vì vậy, hãy học cái cách đầu tư tiết kiệm và lên kế hoạch tài chính càng sớm càng tốt. Tự do không đến từ cái việc bạn có thật nhiều tiền, mà đến từ cái việc bạn không phải làm việc vì đồng tiền nữa, làm việc vì sở thích. Làm các công việc mình yêu thích, đi du lịch bất cứ nơi nào, từ Việt Nam, Thái Lan, Nhật Bản, Canada, Taiwan, rồi Korea, đến Mỹ, Úc, Canada. Sống ở đâu mình thích, làm điều mình muốn mà không bị ràng buộc bởi cái công việc 8 tiếng mỗi ngày. Đừng chỉ cày
hay là làm việc như cha mẹ chúng ta đã từng làm ngày xưa. Hãy học cách đầu tư và làm chủ tài chính. Học cách kiếm tiền mà không cần phải đi làm. Đừng để giấc mơ Mỹ trở thành giấc mộng lao lực. Tự do tài chính không chỉ là có nhiều tiền, mà bạn có quyền lựa chọn cách sống, nơi sống và cái thời gian sống theo cách chúng ta muốn. Tony hy vọng rằng những chia sẻ ngày hôm nay sẽ là một sự động viên nhỏ cho tất cả các bạn đang theo dõi kênh của Tony Trần. Hãy cố gắng sống tích cực, làm việc chăm chỉ, tiết kiệm và đầu tư từ khi còn trẻ. Dù là đầu tư vào thị trường cổ phiếu, bất động sản hay mua nhà cho thuê đúng thời điểm, nếu bạn kiên trì thì con đường tự do tài chính là hoàn toàn có thể đạt được. Khi đó bạn sẽ có quyền chọn nơi mình sống. Vài tháng ở Việt Nam, vài tháng ở Thái Lan, vài tháng ở Canada, Úc, Cancun hay đi chơi bất cứ nơi nào bạn muốn. Tony chúc quý vị và các bạn thật nhiều sức khỏe, thành công và may mắn trên hành trình của mình. Xin chào, tạm biệt. Ánh mặt trời chuẩn bị tắt nha các bạn. Nó đến cuối chân trời rồi đó nha.